Đấy, cơm chín rồi đấy. Nào. Nào, ăn cơm thôi. Đây. Đây, có cằm to này. Ăn đi. Ngon không? San qua đi, xong tôi sẽ làm một bộ bàn ghế để đây. Quốc cẩn thận nhá, chỗ này nhiều đá lắm. Được rồi, cô cứ làm đi, tôi làm tiếp nhà tắm đây. Sắp có chỗ cho cô tắm rồi đấy.
cọ cho tôi nào, một lá nữa. Đây nào. Mình sẽ ngâm ít gạo để tối làm cơm lam nhé.
Cứ để đây ngâm cho nó một lúc nữa.
An ơi, tôi đang sang bàn ghế này, ra ngồi thở xem nào. Ngồi thở xem nào có vừa không. Tối nay mình sẽ ăn cơm ở đây nhá. Được rồi, mình làm nốt chỗ này đi. Đi lại cho nó đỡ bẩn này.
ra. Đúng rồi, để đấy. Đấy, đúng rồi, cứ xếp như thế đi. Được rồi, thế này là đẹp rồi đấy. Để ta kẻ cái chỗ này cho nó đất nó khỏi trôi xuống là được rồi. Thôi được rồi, thế thôi. Bây giờ cô đi tắm đi, để tôi đi nấu cơm. Hôm nay tôi sẽ nấu cho cô một bữa thịnh soạn hơn. Cứ để ngay ở đây, để mai có gì mình làm tiếp. Được rồi, lấy nước ra đi tắm đi. Nào đi ra ngoài nhà tắm tắm đi nhá, thay quần áo đi, thay bộ này vào. Nước tôi để ở ngoài đấy rồi. Tắm rửa xong vào đây tôi lấy nước gội đầu cho tiếp. Tôi bận làm đồ ăn một tí đó. Nào đi đi.
Nào, có gì ra gội đầu đi. Đấy, gội đầu đi. Đây, tôi để khăn ở đây. Gội đầu xong rồi lấy khăn lau đầu đi nhá. Đấy, sưởi ấm đi. Đấy, hong tóc cho khô đi nhá. Tóc khô chưa? Cô có biết làm cái này không? Cô cho gạo vào đây nhá. Đây, lấy cái muôi này cho gạo vào đây này. Cho gạo vào đây để lát nữa tôi nấu lên. Cái này gọi là lam, cơm lam, ăn rất là ngon đấy. Đấy, có thử xem nào, để tôi đi nướng thịt xem nào. Nào, được chưa? Xem nào. Như thế thôi. Rồi, cho nước vào nhá. Nào, có cho nước vào đây cho tôi. Được rồi. Nóng đấy. Cơm lam này mình cho vào ống tre, mình đốt lên, nó sẽ là thơm ngon và ngọt hơn những cái cơm mình ăn hàng ngày kia. Tre này thì mình lại phải chọn là cái tre non nhé, không phải tre già cái đâu. Gạo thì phải là gạo nếp, ăn sẽ rất là dẻo luôn. Đây nó cũng là một đặc sản của quê hương đấy. Xem nào, có khi sắp chín rồi đấy. Đấy, cơm chín rồi đấy. Đó. Được rồi, chín hết rồi, cả gà chín rồi. Thôi cầm ra đi, cầm gà này lên trước đi. Đây nhé, để tôi lấy cơm nha. Nóng đấy nhá, cẩn thận.
Đấy, xong rồi đấy. Mang lên ăn thôi. Cái này nó hơi mất công một tí nhưng mà ăn nó sẽ rất là ngon. Được rồi, bưng lên bàn đi. Nào, ăn cơm thôi. Đây. Đây, bò cằm to này. Ăn đi. Ngon không? Miếng này xem thế nào. Đây. Nó sẽ có một lớp màng của cái cây tre non đấy, nó bám ở đây. Thế là ăn ăn rất là ngon, ăn rất là thơm luôn. Ăn no đi nhá. Ngon không? Món này phải ăn kiểu này nó mới ngon. Ăn lạ thôi, dùng tay xé thịt. Ngon lên rồi. Bây giờ cô ngồi đây nhá, để tôi đi tắm đã. Sắp đến Tết rồi, thời tiết nó cũng chuyển lạnh rồi đấy. Chắc là cũng sẽ phải mua cho cô thêm mấy cái bộ quần áo. Thời gian trôi nhanh thật. Thế là tôi cũng về được một thời gian rồi. Chắc sắp tới đây sẽ còn phải quay lại đơn vị nữa đấy. Anh phải quay lại đơn vị à? Chắc sẽ phải quay lại đơn vị một thời gian đấy. Thế còn tôi? Thì cô cứ ở đây đi. Với những gì tôi đã dạy cô và cô cũng đã học được rồi ấy, chắc không vấn đề gì đâu. Nhưng mà ở đây thì cũng phải chú ý một chút nhé, chú ý an toàn đấy. Tôi không sợ. Nếu mà có thời gian thì đi xuống dưới bản để cho nó khỏi bỡ ngỡ nhé. Mình cũng bắt đầu hòa nhập dần thôi. Không thì ở đây cũng buồn và cô đơn lắm. Mai lại tiếp tục công việc. Còn nhiều việc phải làm đấy. Thôi đi ngủ thôi.
Rồi để tôi tắt đèn nhá.